Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ đối với các bạn thêm một món ăn vặt nữa được làm từ chuối. Đó là món chuối ngào đường. Và để làm được món chuối ngào đường này thì các bạn cần chuẩn bị cho mình. Ở đây thì mình có là chuối xiêm còn sống nha các bạn, nhưng mà nó cũng đã đạt được cái độ già rồi. Thì mình cân lên được là 600g. Tiếp theo nữa, các bạn chuẩn bị cho mình ở đây là 120g đường, một quả chanh, một ít hành lá cũng như là muối. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt tay vào thực hiện món chuối ngào đường này nhé. Đầu tiên thì các bạn chuẩn bị cho mình một thau nước sạch. Các bạn sẽ cho vào đây nửa muỗng canh muối, rồi một quả chanh, rồi các bạn sẽ ngâm chuối trong hỗn hợp nước chanh muối trong khoảng thời gian là 5 phút nha các bạn, để cho nó sạch mủ nhựa chuối đó. Rồi hành lá thì các bạn sẽ sắc nhuyễn nha. Rồi mình ngâm được 5 phút rồi, bây giờ mình sẽ đi bóc vỏ nha các bạn. Rồi bây giờ các bạn sẽ rửa sạch lại nha các bạn. Và mình sẽ chờ cho chuối này thật là ráo nước. Rồi các bạn cho chuối vào trong rổ thế này, mình chờ cho thật là ráo nước rồi mình sẽ mang đi chiên nha. Rồi khi dầu đã sôi thì các bạn sẽ cho chuối vào mình chiên. Rồi các bạn chiên ở mức lửa lớn nha, cho đến khi chuối nó giòn. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra nha. Đó, lúc này mình thấy là chuối nè, nó đã giòn và nó cứng ra như thế này là được nha các bạn. Các bạn đừng chiên cho nó quá vàng nha. Lúc này thì mình sẽ vớt ra. Rồi bây giờ các bạn sẽ bắt chảo khác. Các bạn cho vào đây là 120g đường, cho vào đây 50ml nước lọc. Mình để mức lửa trung bình. Rồi các bạn cho vào đây 1/3 muỗng cà phê muối. Rồi các bạn sẽ nấu cho đến khi đường tan hoàn toàn và nó nổi nhiều bong bóng nha các bạn. Đó, nổi nhiều bong bóng nhỏ nhỏ thế này. Lúc này thì mình sẽ tăng lên mức lửa lớn. Rồi các bạn sẽ cho chuối vào, cho hết hành lá vào luôn. Ban đầu thì các bạn để mức lửa lớn nha, sau đó thì các bạn sẽ giảm mức lửa từ từ. Các bạn sên món này cũng giống như là các món mứt vậy đó các bạn. Rồi lúc này thì mình chỉnh về mức lửa trung bình và mình sẽ tiếp tục mình sên nha các bạn, cho đến khi chuối cạn nước và áo một lớp đường ở bên ngoài. Rồi lúc này chuối đã bắt đầu cạn nước đó các bạn. Các bạn chỉnh về mức lửa nhỏ giúp mình nha. Rồi các bạn sẽ đảo nhanh tay cho đến khi áo một cái lớp đường khô ở bên ngoài.
Rồi bây giờ các bạn sẽ cho chuối ra đĩa nha các bạn. Rồi đây là thành phẩm của chúng ta hết các bạn. Đây là món chuối ngào đường. Thì các bạn thấy là sẽ có một cái lớp đường áo ở bên ngoài, và hành lá thì nó sẽ bám đều ở trên chuối như thế này, rất là ngon. Công thức đơn giản nhưng món ăn vặt này rất là ngon miệng nha các bạn, rất là lạ miệng luôn. Nếu như các bạn chưa từng thử qua thì sau video này các bạn hãy thử vào bếp và thực hiện món này nha. Trường hợp mà các bạn thích cho món chuối ngào đường của mình nó sẽ có một cái lớp đường nhiều hơn thì các bạn sẽ tăng cái lượng đường lên nha. Rồi mình chúc cho tất cả các bạn sẽ thành công. Và nếu như các bạn cảm thấy yêu thích, đừng quên cho mình một like và đăng ký kênh ủng hộ cho mình, cũng như là chia sẻ cho thật nhiều bạn bè để biết thêm một công thức nữa về cách làm món chuối ngào đường thật là mới lạ như thế này nha. Hẹn gặp lại các bạn vào những món ăn ngon tiếp theo. Bye bye. Rồi mình mời các bạn cùng mình thưởng thức món chuối ngào đường nha các bạn. Đây một lớp hành nè, đó, và một lớp đường bám lên chuối như thế này. Chuối dẻo mềm, có cái vị ngọt ngọt mặn mặn, và đặc biệt là rất là thơm mùi hành luôn các bạn, rất là ngon và lạ luôn.